trước khi nói chuyện. Cái này hay lắm các anh chị. Ừ. Thoa dầu lên mũi một cảm giác giống xì. Không biết các anh chị ở nước ngoài thì cái cảm giác mà thay cái thoa dầu của mấy ông cụ già các anh chị, hôm nay nó có tác dụng các anh chị. Rồi, Pháp Huy xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Khi chúng ta đang ở trong một cái thời buổi mà cái tâm lý đám đông nó gọi là hoang mang các anh chị, thì điều gì sẽ diễn ra mà không lường trước được. Theo các nhà tâm lý học nổi tiếng ở một đại học Mỹ thì phân tích rằng tại sao vừa rồi các anh chị đã thấy những hình ảnh chẳng hạn như là giành nhau từng lóc giấy để rồi dẫn đến gọi là gì, xô xát với nhau. Một hình ảnh mà giờ hiện tại đang trên mạng đang lan truyền, đó là hình ảnh của hai người nữ. Ngày hôm trước tôi cũng đã chia sẻ đến các anh chị là vì sao lại là khuyên các chị em phụ nữ phải thật bình tĩnh, bởi vì đơn giản là họ đã có cái giác quan thứ sáu, trời phú cho họ cái giác quan thứ sáu của anh chị, nên đồng nghĩa với việc là họ linh cảm nhanh nhạy hơn nam giới, nhưng cũng đồng nghĩa là họ có thể tạo ra những xung đột xã hội. Xin chào Xuân Hình. Rõ ràng các anh chị thấy ở đây hai người phụ nữ nếu mà về cái trạc bên ngoài thì là một chị chắc cũng tầm 30 ba mấy thôi, vì nước ngoài họ hơi hơi lớn, nhìn trông rất là đứng chững chạc, và một cô nữa chắc cũng tầm khoảng 50 mấy. Thì vừa rồi các anh chị thấy một cái đoạn video rất ngắn, chia sẻ khoảng 20 giây thôi, cái cảnh mà hai người phụ nữ tranh nhau một cái bọc giấy, và có đến là cái người nữ 50 mấy tuổi đó định định đánh cái chị kia, đánh chị kia, bởi vì đang cho rằng là chị kia đang giữ một xe giấy các anh chị, trong khi đấy người phụ nữ này không có cái cuộn giấy nào, nhưng mà chị kia vẫn quyết lấy ban cho bằng được. Thì hai người này chụp nhau được, người phụ nữ lớn và cái chị kia cùng chụp nhau được cái giấy, và cái người nữ kia không kiểm soát được, người lớn đó, cái cô lớn tuổi không kiểm soát được và phải dùng một bạo lực diễn ra. Và đương nhiên phải có sự can thiệp của mọi người tiếp tục, thì cái chị trẻ tuổi mới thấy ngại ngùng và đưa sắp giấy cho cái cô lớn tuổi, là một hành động. Và ở đâu đó chúng ta vẫn thấy đọc báo ở đâu đó ở nước Mỹ, ở Australia, cái hình ảnh mà hai người phụ nữ đánh nhau đó là ở Australia. Còn ở Mỹ cũng diễn ra tương tự như vậy. Việc mà tranh giành nhau những cái cuộn giấy đã khiến mọi người nhìn nhau với một cái thái độ là như kẻ thù. Mà thực sự là cái vấn đề ở đây nó lại không, cuộn giấy không là trong các cái gọi một cái gọi là cái người ta gọi là professional CDC các anh chị, là trung tâm nghiên cứu về các cái bệnh dịch học ở Mỹ, thì người ta trong cái khuyến cáo của người ta không thấy, không có bất cứ cái gì liên quan tới vấn đề là giấy sẽ làm ngăn chặn được cái Covid. Vậy thì cái lý do vì sao mà một cái sự rất là, thật sự là hình ảnh đó rất là kém, gọi là kém ứng xử, nhưng mà lại xảy ra trên hai cái quốc gia mà được xem là có cái nền văn minh đang phát triển bậc nhất bậc nhì thế giới. Và chúng ta luôn thấy hình ảnh ùa theo đi đến những cái chợ, những siêu thị, những cái siêu thị, rồi những cái đó để mà hầu như đa số
người ta nói người Việt thì lo miếng ăn, cho nên là toàn là đi thấy chữ mì tôm, chữ cái gì được, cái gì mà liên quan tới đồ ăn là người châu Á. Xong cái người người một người thì lo ăn, một người lo đầu vô, còn một người lo đầu ra các anh chị. Cho tới bây giờ thông tin mình có được là cái việc mà tại sao họ giành giật là họ lo cho cái đầu ra, bởi vì ở ở Mỹ, cái đây là thông tin của một người bạn mình cho thấy rằng là anh đó là thật sự là sốc khi mà lần đầu tiên anh đến Mỹ. Thì ở Mỹ, nhà đi ảnh quen ở ở Việt Nam á, là ảnh xài dầu nước anh chị. Thường thường thì chị em phụ nữ cũng xài dầu nước, xong rồi dùng cái khăn giấy đó chậm cho nó khô. Còn cưới ông thì không chơi cho dầu nước, quen rồi. Thế là ảnh mới đi vào cái nhà vệ sinh, thì ảnh tìm hoài, ảnh lần quần hoài, anh không thấy cái vòi xịt nước đâu hết. Đó, thì ở Mỹ có một số cái bồn cầu hiện đại á, thì khi ngồi thì nó có cái chỉnh nút, bấm là tự động nó rửa luôn các anh chị, nó xịt luôn. Có nước ấm, có nước lạnh đầy đủ. Còn có những thì thường thì không có, bằng giấy, sử dụng bằng giấy, cho nên là chắc có lẽ đây là lý do mà theo mà những cái người mà mua nói, là lo cho cái phần đi ra. Nhưng theo các nhà tâm lý học phân tích các hành động, mà những hành động gọi là tâm lý đám đông các anh chị, thì người ta cho rằng đây là sự trấn áp nỗi sợ hãi của con người khi đứng trước một cái đại họa, một cái đại dịch mà dường như họ không có niềm tin thật sự. Vì hiện tại tất cả các nhà khoa học, các bác sĩ dù có giỏi đi nữa, thì người ta nói rằng để cho tới bây giờ có cái vaccine và để ngăn ngừa, nếu mà có các anh chị, để ngăn ngừa cái em COVID-18 cộng này, thì phải mất ít nhất từ 6 đến 1 năm là nhanh nhất để có vaccine để mà ngừa. Còn bây giờ mà từ đây bây giờ là tình trạng rất khẩn cấp và nó đang lây lan rất nhanh. Thứ hai là đặc tính của em này, theo các cái nhà mà nghiên cứu, thì nó đang có cơ chế lây lan người qua người. Vậy cho nên nó là sự tổng hợp của, nó có những cơ chế giống SARS, bệnh SARS anh chị, và nó có cơ chế MERS, bệnh MERS có nghĩa là cúm châu Phi. Rồi một cái SARS là bệnh SARS là cái bệnh cũng là gọi là gì, viêm phế quản, cũng là cúm đó các anh chị, cũng là dòng cúm. Thì cái con Covid này, cái con 18 cộng nó như bị lai các anh chị, và nó có những cái cấu trúc không thay đổi sau quá trình nó xâm nhập vào cơ thể. Chào mẹ bỉm sữa. Sau quá trình nó xâm nhập vào cơ thể con người đó, thì nó có quá trình, có cấu trúc không thay đổi mà lại có những cái dòng như vậy. Và trong những cái báo cáo y khoa lúc trước cũng đã khẳng định cái con này nó rất là lạ, cho nên đến tới bây giờ họ vẫn chưa có một cái thuốc đặc trị hay là cái vaccine nào dành cho nó. Đó là lý do vì sao mà người khi mà đứng trước một cái đại dịch như vậy thì cái tâm lý hoảng loạn và nỗi sợ hãi, cho nên thường các hành động của họ đều không có đúng các anh chị. Và đương nhiên nó là tâm lý đám đông, khi không phải là họ có cái sự ganh tị các anh chị, nhưng mà cái tâm lý đó là khi họ thấy một ai đó hoảng loạn hành xử một cái điều gì đó, thì trong đầu họ nói là chắc chắn nó phải có cái gì đó mà chưa ai nói cho tôi biết. Bởi vì bản thân thông tin họ thu thập về cái con virus này nó rất là mơ hồ đó, cho nên là cái tâm lý mà nhìn xét hành động con người là cái tập tính con người đó, loài người có những cái tập tính, cái con người rất là hay, có những nhìn xét xung quanh để mà đưa ra những cái dự đoán an toàn cho cá nhân và cho cái cộng đồng của họ.
cái là cho gia đình của họ đó. Vậy cho nên đương nhiên ở chào Hùng Vĩ, à, đương nhiên họ sẽ gọi là gì ta, họ sẽ làm một cái hành động nào đó để phản ứng lại với cái hành động tương tự như vậy. Họ xem đó là sự an toàn các anh chị. Ví dụ như họ thấy rằng là có một người nào đó cầm cục giấy đi, tại sao họ mua nhiều? Thế gì họ suy nghĩ, họ đặt câu hỏi, và họ đặt câu hỏi đó đến cái đối tượng mà họ đang thấy, thì một cái sự nỗi sợ hãi đưa lên cho họ, và đương nhiên chắc chắn là họ mày wow tao cũng wow, và lúc đó là đương nhiên tao sẽ bằng mày. Là nếu tao sẽ giống mày thì đương nhiên mày có toi thì tao mới toi, còn tao giống mày mà mày không toi thì tao không toi. Đó là một yếu tố. Yếu tố thứ hai là người ta nói rằng là cái sự họ cho thấy cái an toàn các anh chị. Có nghĩa là đầu tiên là họ thấy sự công bằng. Cái yếu tố mà khi mà họ hỗn loạn thì thường nó có sự công bằng, họ còn cái sự công bằng. Ví dụ như là như nãy Phương nói đó, mày 5 cuộn tao cũng 5 cuộn, đó là công bằng. Ta không thể nào tao phải hơn, hoặc là tao phải ngang mày, chứ không thể nào tao thua mày. Đó là yếu tố công bằng. Họ cần có một sự công bằng trước những cái gì đó mà mang tính xã hội. Thế là họ mới tranh giành nhau cho bằng được các anh chị. Cũng giống như cái hành động mà Phước Khôi vừa đưa ra cho anh chị, ví dụ đầu tiên mà hình ảnh đó các anh chị cũng sẽ thấy trên các trang mạng xã hội đang chia sẻ rất là mạnh. Đó là cái hình ảnh mà một cái cô lớn tuổi ở Úc định tạm một cái cho cái chị mà kia, vì chị đó đã có một xe giấy rồi các anh chị, và cố giành với với cô này chỉ có một lốc giấy thôi. Đó là sự phản ứng vì sự thiếu công bằng của cô này đối với chính bản thân họ. Cái cô lớn tuổi đó cảm thấy không công bằng, thực sự không công bằng với cô, cho nên là đương nhiên cô cảm thấy rằng là rõ ràng tại sao mà có một xe rồi mà còn lấy chi của tao có một cục thôi mà cũng đè cổ mà giật cho được. Thế là phản ứng ngay. Đó là sự không công bằng khi mà họ đứng trước một đại dịch. Đó là hành động của sự nỗi sợ hãi các anh chị. Và tiếp theo một cái lý do thứ hai cũng đưa ra, các nhà tâm lý đưa ra rằng họ cảm thấy an toàn các anh chị. Khi mà họ cảm giác rằng là thông tin mơ hồ, họ không biết nó như thế nào, vì họ luôn luôn có một cái là hiện tại chưa có cái gì rõ ràng. Thì cái tâm lý đó là tâm lý thường sẽ xuất hiện ở những người có tri thức. Thường xuất hiện những người có tri thức các anh chị. Họ đi tìm các cái vấn đề mà nó liên quan tới, họ xới tung cái hệ thống dữ liệu trên mạng, rồi họ làm mọi thứ, họ đi tìm cái gì đó để cho họ thấy rằng là họ phải là những người nắm bắt cái thông tin. Nhưng mà thực sự là khi mà họ làm như vậy các anh chị, thì đồng nghĩa với việc là khi họ mua được nhiều như vậy, họ cảm thấy chỉ cần người ta lo sợ là tôi đã có rồi, thì họ cảm thấy an toàn các anh chị. Họ có cảm giác an toàn ảo các anh chị. Đó khiến họ cảm thấy an toàn. Khi họ mua càng nhiều, họ mua vô là thực sự là họ mua họ cảm giác họ an toàn hơn. Cái gì mà nó dư nó đầy, càng dư càng cảm thấy an toàn, đúng không các anh chị? Càng cảm thấy fresh. Ví dụ như anh chị đang thiếu gạo mà anh chị mua được rất nhiều gạo, nhìn lại bên cạnh ai cũng không có gạo, chỉ có mình có gạo, thì rõ ràng, hay là chỉ có mình có gạo nhiều nhất, thì cảm giác có phải mình an toàn hơn không? Thì cái đó là tâm lý nỗi sợ hãi dẫn đến cái sự trong cái đầu họ suy nghĩ cần sự an toàn. Đó là lý do vì sao họ muốn thể hiện điều đó. Và vừa rồi các anh chị đã thấy rồi đó, đó anh chị. Chỉ trong vòng một ngày thôi, khi mà Ý vỡ trận, quốc gia Ý báo động, tiếp tục sau vài ngày sau, một ngày tiếp tục, trong vòng một ngày thôi, Tây Ban Nha cũng vỡ trận. Và đương nhiên các anh chị thấy rồi đó, những điều mà họ lo lắng nó đã càng tăng lên, đẩy họ đến nỗi sợ hãi, đến một
tột đỉnh, và hành động mà họ phản ứng lại các anh chị đã thấy, ùa nhau đi, sập nhau, quá khủng khiếp các anh chị. Đúng là cái tâm lý đám đông mà nếu mà, và bên cạnh đó nữa, một điều nữa mà chúng ta đang thấy hiện tại bây giờ là truyền thông đưa thông tin quá mức. Truyền thông cũng đang đóng góp một phần rất là lớn trong cái việc mà đẩy nỗi sợ hãi của đám đông đứng trước cái cơn đại dịch lên cao. Không tin các anh chị, cách đây 13 năm về trước, cái việc mà bệnh SARS đó, cái vấn đề dịch SARS đó các anh chị, rõ ràng là người ta rất biết ít, cho nên là cũng chỉ nghe thôi, và nghe thì đương nhiên không đủ để khiến họ cảm thấy đỡ sợ hãi. Rồi chào chị Sương Lê nhé. Không đủ để khiến họ cảm thấy nỗi sợ hãi. Nhưng khi mà truyền thông hiện tại bây giờ, thời công nghệ 4.0 đã làm thay đổi điều đó các anh chị. Nó dâng trước mặt, trờ rờ trước mặt này. Bảo đảm 13 năm về trước, nếu mà có một cuộc ẩu đả về tranh giành giấy, chẳng hạn ở tại Úc đi nữa, chắc có thể Phát Huy không biết, và có thể con của Phát Huy cũng không biết, và cũng có thể những người thân của Phát Huy, những người mà lớn tuổi cũng không biết các anh chị. Thật sự là vậy. Nhưng với thời điểm bây giờ thì thật sự là ngay cả người lớn tuổi như ba mẹ mình chỉ có biết coi tivi không thôi các anh chị, cũng không biết YouTube tiết là gì hết, cũng không biết xài điện thoại smartphone các anh chị, nhưng cũng biết được là có quấn nhau vì thiếu giấy. Đó thì rõ ràng cái thông tin đó, những người hiện tại, hệ thống truyền thông cũng đã góp phần, nó là một sức mạnh khủng khiếp trong cái thời đại này, và nó đã cũng góp phần tạo ra cái sự hỗn loạn và đương nhiên cái nỗi sợ hãi cho những người dân. Vậy thiết nghĩ vậy, chúng ta hãy bình tĩnh, thật bình tĩnh. Những cái việc này cho thấy là chúng ta phải càng bình tĩnh thì mới có ứng xử nó mới đúng. Phát Huy chưa thấy ai nói là những người mất kiểm soát là những người mà thành công trong giải quyết các vấn đề các anh chị. Thật sự chưa có. Không biết các anh chị nào thấy ai mà mất kiểm soát mà giải quyết được thành công trong những cái vấn đề. Chứ Phát Huy thấy là không có rồi đó. Không có rồi các anh chị ha. Và đương nhiên vì vậy chúng ta cố gắng mỗi ngày mỗi người chúng ta, nếu có muốn đưa thông tin các anh chị thì rất là mong mình đưa ra tìm những cái giải pháp, những cái lời khuyên để thứ nhất có lợi ích cho những người nghe, thứ hai tạo ra những sự an toàn thật sự. Thực sự họ mua giấy họ cũng muốn là sự an toàn. Nói thẳng ra một câu là theo các nhà tâm lý phân pháp, vì rõ ràng họ mua giấy càng nhiều họ cảm thấy an toàn hơn các anh chị, mặc dù họ biết rằng là giấy chả có cái gì liên quan tới con Covid hết. Thật sự là vậy, không có đóng vai trò gì ngăn chặn cái việc mà con Covid xâm nhập, cũng không có đóng vai trò gì có nhiều giấy là con Covid nó chạy hay là nó giúp mình đề kháng cao, không có các anh chị đó. Nhưng mà cho một cảm giác là an toàn, cho một cảm giác sự công bằng, cho một cảm giác là mình đã có thể kiểm soát được các anh chị, mình đã kiểm soát được đó. Vậy thì rõ ràng nếu vậy thì có thể không dùng giấy cũng được, mình khuyên người ta những cái tốt thì mình cũng cho người ta một cảm giác an toàn các anh chị. Ví dụ như các anh chị nói là bây giờ chân lý vẫn là nước rửa tay chẳng hạn vậy. Rửa tay là một cái an toàn tuyệt đối, nó không phải tuyệt đối mà gần như là 99% ở tất cả các nhà bác học, các bác sĩ, tất cả bây giờ là đối ứng với con đó là rửa tay các anh chị. Rửa tay, tại sao rửa tay như vậy? Thì thật sự rửa tay chính là cái mà người ta cho rằng cái con đường duy nhất mà thâm nhập vào cơ thể, không phải là những con đường khác mà con đường 90% đó là con đường hô hấp đó, mũi, miệng đó, có đút mắt nữa các anh chị đó. Thì người ta cho rằng cái khả năng đó là rất lớn. Vậy thì khi mà mình có tiếp xúc kiểu gì cũng được, nhưng mà tay mình được rửa tay, mà mình thường
ít khi mà ai dát cái tay chùi lên mặt mình hết, chỉ có mình là độ tiếp xúc cao nhất. Cho nên việc rửa tay là mục đích là hạn chế việc mà đưa cái tay có mầm bệnh đưa vào đó, và đương nhiên hạn chế đám đông đó. Và chắc chắn rằng cái việc mà mình đi tranh giành đồ ăn nó sẽ rất là khổ hơn là cái việc là hạn chế cho sự bùng phát của con virus, con COVID-18 cộng này các anh chị. Vậy cho nên là mỗi người chúng ta trong thời điểm này, thứ nhất Pháp Huy khuyên các anh chị nên thật sự bình tĩnh, hít thở thật sâu. Tất cả mọi điều các anh chị có thể làm là hít thở thật sâu vô trước các vấn đề. Hít thở và đều. Vì cái việc mà thiền các anh chị, cái việc mà thay đổi hít thở sâu á, nó giúp các anh chị có đủ oxy trong máu, đủ oxy trong hơi thở, trong não, thì cái não mình nó mới có sự kích hoạt mạnh mẽ, và nó giúp các anh chị có một cái cảm giác tự tin. Và tự tin thì lúc đó anh chị phân tích cái vấn đề nó sẽ tốt hơn. Và đương nhiên vì vậy cho nên 10 người tự tin nó sẽ khác hơn là 10 người có sự sợ hãi dâng cao độ, đúng không các anh chị? Vậy thì tại sao chúng ta không phải là người tự tin mà chúng ta lại giành nhau chúng ta trở thành người sợ hãi? Mà trong khi đó là có những cái anh chị làm được để trở thành những người tự tin vào lúc này. Đó là ngăn chặn nỗi sợ hãi bằng cách là sự bình tĩnh. Mà bình tĩnh là một điều nhanh nhất, đó là lấy hít thở sâu các anh chị. Hít thở sâu, nhẹ nhàng, cho nó xuống, cảm giác đi. Khi các anh chị có cảm xúc ổn định lại rồi thì anh chị sẽ thấy nên cái gì, làm cái gì, không nên cái gì. Chắc chắn hiện tại bây giờ là mình thấy là sự hỗn loạn quá nhiều rồi, cho nên chúng ta không cần phải bàn các chi tiết ghê gớm khác, vì chỉ cần cái sự hỗn loạn này nó sẽ dẫn đến rất nhiều hệ lụy sau này. Chưa chắc em Covid tới mà xã hội đã loạn các anh chị Vậy cho nên là chưa chắc em Covid nó đến nhà mình, nhưng mà có một nỗi loạn nào đó xung quanh xã hội này rồi đó. Mỗi người bình tĩnh giải quyết thì chắc chắn mỗi người hút hết oxy hết rồi, còn em Covid nó không có cửa nó sống được các anh chị. Nó đùa một chút xíu vậy để cho anh chị thấy rằng là sự bình tĩnh, sự hài hước, sự tự tin sẽ giúp cơ thể anh chị, bản thân cơ thể anh chị sẽ có đợt kháng. Đợt kháng là một trong những cái bây giờ đất nước Ý đang cần rồi đó các anh chị. Anh chị có cái đó là đương nhiên là một trong yếu tố giúp anh chị thắng rồi Rõ ràng bây giờ ở Ý, sự lựa chọn giữa sống và chết không phải là người giàu và người nghèo nữa các anh chị. Những người mắc bệnh không phải là người giàu người nghèo để đưa tiền cho bác sĩ cho mình lựa chọn, không có. Nhưng mà lựa chọn anh nào có hệ miễn dịch tốt được sống mà hệ đề kháng tăng sức, cái đó có thể mình làm được không các? Được. Ngoài cái việc mà mình về vật lý thì dường như hệ đề kháng của mình nó có một cái sức mạnh tiềm năng. Bây giờ hiện tại khoa học vẫn chứng minh rằng là khi anh có một tâm hồn sạch sẽ, khi anh có một tâm hồn đầy đặn năng lượng thì hệ miễn dịch anh tự động nó tăng. Đây là khoa học chứng minh rồi các anh chị. Cảm ơn Xuân Hình ạ. Vậy cho nên Pháp Huy rất muốn và thật sự là rất mong các anh chị điều làm bây giờ cùng chúng ta cùng làm đầu tiên, đó là phải bình ổn xã hội trước. Nhưng mà bình ổn xã hội trước phải bình ổn mình trước. Vậy anh chị hãy tạo cho mình một cái tự tin, tạo cho mình một cái vượt qua nỗi sợ hãi trước các anh chị. Đó là điều mà Pháp Huy muốn khuyên các anh chị trong cái video chia sẻ này. Rồi, cảm ơn các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo. Và Pháp Huy rất mong là gặp lại anh chị với một sự tự tin các anh chị. Một sự tự tin không phải chủ quan, nhưng mà sự tự tin đó giúp chúng ta sẽ vượt qua nỗi sợ hãi. Và vượt qua nỗi sợ hãi thì mình sẽ có thể giải quyết nó mang tính hợp lý. Chứ còn chủ quan không giúp chúng ta được điều gì hết các anh chị. Cho nên Pháp Huy rất mong các anh chị gặp lần sau chúng ta gặp nhau ở nơi đây. 6-7 anh chị đang ở nơi đây là những anh chị đã có những cái sự tự tin rất cao và hiện tại Pháp Huy cũng đang rất là hào hứng. Thực sự không phải hào hứng vấn đề đang xã hội diễn ra, nhưng mà Pháp Huy đang rất cảm thấy mình có đầy năng lượng các anh chị.
Pháp Huy đang cảm thấy đây nói chuyện nói với các anh chị mà Pháp Huy nói thật. Bây giờ Pháp Huy thấy 25 phút rồi, nhưng Pháp Huy tạm ngưng ở đây ha các anh chị. Cũng khuya rồi, chúng ta ngủ sớm cũng là một hình thức để giúp chúng ta có đủ năng lượng chứ còn thực sự giờ Pháp Huy có thể chia sẻ với các anh chị cũng vấn đề này có thể 1 tiếng đồng hồ cũng được, nhưng mà vì Pháp Huy trong người Pháp Huy rất đầy năng lượng các anh chị, rất đầy năng lượng. Đó là lý do vì sao mà Pháp Huy muốn chia sẻ cho anh chị ngay cái mà Pháp Huy đang có, mà rất đơn giản lắm, tập cái đó rất đơn giản cực kỳ lắm các anh chị. Hít thở sâu là một hành động đầu tiên nhất trong môn khí công và đương nhiên hít thở sâu cũng là một hành động đầu tiên giúp các anh chị lấy lại tự tin, bình tĩnh. Vì đơn giản là những người mà nỗi lo sợ họ lớn quá, bởi vì cơ thể của họ thiếu những cái về mặt tâm hồn các anh chị. Rồi, cảm ơn các anh chị rất nhiều, cảm ơn các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại các anh chị buổi chia sẻ tiếp theo nha. Xin chào. Một lần nữa xin cảm ơn nè, Xuân Huỳnh là Xuân Huỳnh gì đó, rồi mẹ bỉm sữa, rồi chị Sương Lê, rồi Hồ Hùng Vĩ. Xin cảm ơn rất nhiều, xin cảm ơn các anh chị. Và đương nhiên hiện tại bây giờ là vấn nạn nỗi lo sợ nhất của mọi người trên thế giới đó không phải là vấn đề thiền am ngang anh Xuân Huỳnh Xuân Huỳnh nhưng mà đó là nỗi vấn đề của em gái trẻ 18 cộng. Rồi thì đương nhiên chắc chắn Pháp Huy sẽ không phải là bỏ ngỏ vấn đề này, vì đương nhiên những cái gì mà cần lên án thì cần lên án, nhưng mà cái vấn đề đại dịch nó lớn hơn rất là nhiều so với cái diễn tiến xã hội, cái vấn đề diễn biến xã hội hiện tại ở Việt Nam. Thiền am chỉ là một cái chút xíu này các anh chị đối với Covid là không là gì hết. Người có tài giỏi đi đâu nữa, mà có kêu căng đi đâu nữa, có giàu có đâu nữa, em Covid mà ghé thăm thì cũng chịu. Và đương nhiên người già thì khả năng chọn lọc rất thấp các anh chị. Người già chọn lọc rất thấp, cho nên mình không còn bàn đó các anh chị. Rồi em đến cũng sẽ viếng những cái người mà như vậy. Em đó rất là hay các anh chị. Người ta nó có cái thuộc tính virus mà xâm nhập cơ thể thì nó sẽ tìm một cách để thích ứng với cái cơ địa. Nhưng riêng em Covid này thì có điều rất là lạ mà các nhà khoa học chưa tìm ra. Đó là lý do vì sao cho tới bây giờ vẫn chưa tìm ra một cái thuốc thật sự để kháng em đó. Mà chỉ dựa vào các thuốc chẳng hạn như có thể là Trung Quốc mới đưa ra là cái thuốc gì Flyter vậy đó các anh chị, nó giống như là thuốc trị sốt rét, cũng có thông tin là đưa là thuốc trị sốt rét rồi kết hợp với thuốc trị cúm cảm gì đó, nhưng mà nó chưa thực sự là chưa có những cái quy trình rõ ràng, chưa có những quy trình Rồi anh U56 anh Xuân Huỳnh thì không sao, U56 vẫn có hệ miễn dịch tốt á chị. Nghe thấy mình nghe đồn là thấy từ 6 mấy không từ giống như kiểu Trịnh gì bài hát của Trịnh Công Sơn các anh chị, đời người có chăng cũng chỉ là 60 thì 60 tự nhiên cái tuổi đó tự nhiên nó mất, người ta tính sau một đời rồi, cho nên là có thể các anh chị lớn hơn đó thì hơi lo, nhưng mà theo em thì cái tinh thần là cái quyết định, cái tâm là cái quyết định nhất. Tâm tịnh thì có 90 với 60 nó cũng vậy các anh chị. Tâm là năng lượng thì 90 60. Thấy mấy anh chị học Pháp Luân Công đó các anh chị, mình có quen mấy anh chị Pháp Luân Công đó, khỏe ru 65 tuổi nhưng mà thì có đi thân thách đi còn nhanh hơn cái thằng 30 tuổi. Đó, rõ ràng là họ có một cái nội tâm rất lớn, cái công năng rất lớn anh chị. Rồi không có vàng muốn tám anh chị lắm, nhưng mà thôi em nghiêng ở đây để chúng ta bước vào một cái giấc ngủ ngon. Và điều giấc ngủ ngon là điều rất là mong để chúng ta có một cái sức mạnh ngày mai tiếp tục chúng ta phải chiến đấu hàng ngày với những cái vấn đề xã hội các anh chị cùng nhau nhé. Xin cảm ơn.